Hello teacher and all class. In this video, group 1 will introduce some famous tourist attractions in Paris. First, let's get to know the members of the group. Professor Quý Sĩ, Mr. Hoàng Quân, Miss Ngọc Dung, Miss Thùy Linh, Miss Ngọc Hà. Let's watch the video now. Paris is situated in northern France on the banks of the River Seine. With a population of over 12 million people, the French capital is at the heart of the Île-de-France region. Paris earned her name the City of Light during the Age of Enlightenment, when many visionary ideas were born. It is a light that has remained undimmed and which now attracts 42 million visitors a year, making Paris the most visited city in all the world. Paris is a city easily explored by metro, taxi and bicycle. But her charms are best found on foot. Her attractions are never far apart, and in between, well, merely walking her streets is to wander through picture postcards. The engine room of Paris is La Défense. This modern business district, filled with light and art, is testimony that Paris is designed for living, even when at work. From the futuristic Grand Arche at La Défense, the 6-mile-long historic axis of Paris leads us back into France's grand past. Paris nằm ở phía bắc nước Pháp trên bờ sông Seine, với dân số 20 triệu người. Thủ đô nước Pháp là trung tâm của vùng Île-de-France. Paris có được cái tên là thành phố ánh sáng trong thời kỳ khai sáng. Khi nhiều ý tưởng nhìn xa trông rộng ra đời, ánh sáng ấy chẳng bị lu mờ và hiện thu hút 42 triệu lượt khách mỗi năm, biến Paris trở thành thành phố được ghé thăm nhiều nhất trên thế giới. Du khách dễ dàng khám phá Paris bằng tàu điện ngầm, taxi và xe đạp. Nhưng tốt nhất là đi bộ, tìm hiểu vẻ quyến rũ của nơi này. Các điểm tham quan không cách xa nhau, và giữa các điểm này chỉ đơn thuần là thả bộ trên các con phố và lang thang qua những tấm bưu thiếp. Buồng động cơ của Paris là La Défense, khu kinh doanh hiện đại tràn ngập ánh sáng và nghệ thuật, là bằng chứng cho thấy Paris được thiết kế để tận hưởng cuộc sống, kể cả khi đang làm việc. Từ găng Dax, tương lai tại La Défense, trục lịch sử của Paris dài 6 dặm đưa chúng ta trở lại quá khứ huy hoàng của Pháp. The Arc de Triomphe, built by Napoleon, rises from the center of Place Charles de Gaulle and offers commanding views of the 12 grand avenues which radiate outwards like a star. From the Arc de Triomphe, the Champs-Élysées continues along the historic axis. This grand avenue is where Parisians come to dine, shop, enjoy the theater, and to celebrate life. Gradually opening into formal gardens and majestic buildings, the Champs-Élysées merges into the largest square in Paris, the Place de la Concorde. Just a short stroll away is the world's greatest treasure house of art, the Musée du Louvre. Once a 14th century palace, today the Louvre is the most visited art gallery in the world. With over 35,000 artworks, her most famous residents are the Mona Lisa and the Venus de Milo. But be warned, this collection of priceless artworks and antiquities is simply too vast to explore in just one day.
Khải Hoàn Môn được Napoleon xây dựng nổi bật lên từ trung tâm của quảng trường Charles de Gaulle và đem đến một tầm nhìn rộng khắp 12 đại lộ lớn, tỏa ra bên ngoài như một ngôi sao. Từ Khải Hoàn Môn, Champs-Élysées tiếp tục chạy dọc trục lịch sử. Đại lộ lớn này là nơi người dân Paris đến ăn uống, mua sắm, thưởng thức kịch và ca ngợi cuộc sống. Dần dần dẫn vào các khu vườn chính thức và các tòa nhà đồ sộ. Champs-Élysées nối liền quảng trường lớn nhất ở Paris, Place de la Concorde. Chỉ cách một đoạn ngắn là kho tàng nghệ thuật vĩ đại nhất thế giới, Bảo tàng Louvre. Từng là một cung điện thế kỷ 14, Louvre ngày nay là bảo tàng nghệ thuật hút khách nhất thế giới. Với trên 35.000 tác phẩm nghệ thuật, những tác phẩm nổi tiếng nhất của bảo tàng là Mona Lisa và tượng thần vệ nữ. Nhưng hãy chuẩn bị tinh thần, bộ sưu tập các tác phẩm nghệ thuật vô giá và cổ vật này đồ sộ đến nỗi du khách không thể khám phá chỉ trong một ngày. Not far from the Musée du Louvre stands the Centre Pompidou, displaying the largest collection of modern art in Europe. Parisians are still debating whether this radical design is the vision of a madman or a genius. Notre Dame Cathedral is situated on Ile de la Cité, a natural island in the River Seine. Completed in 1345, this Gothic masterpiece, with her flying buttresses and gargoyles, has played center stage to some of the defining moments of French history and literature. Parisians see it as their duty to enjoy life to its fullest. The Luxembourg Gardens, with its grand bassins, fruit groves, and over 100 statues and fountains, is the ideal place to grab a deck chair and play the Parisian at rest. Không xa bảo tàng Louvre là trung tâm Pompidou, trưng bày bộ sưu tập nghệ thuật hiện đại lớn nhất ở châu Âu. Những người dân Paris giờ đây vẫn tranh luận liệu cái thiết kế cấp tiến này là sự tưởng tượng của một kẻ điên hay là của một thiên tài. Nhà thờ Đức Bà tọa lạc trên Ile de la Cité, một hòn đảo tự nhiên trên sông Seine, hoàn thành vào năm 1345. Kiệt tác có trụ tường và miệng máng xối đặc trưng kiến trúc lâu thích này đã giữ vị trí trung tâm một số giai đoạn trong quan trọng của lịch sử và văn học Pháp. Người dân Paris tận dụng tối đa cái cuộc sống của họ và họ cũng luôn nghĩ rằng đó là cái nghĩa vụ của mình. Vườn Luxembourg với Grand Bassin Nothing says Paris like the Eiffel Tower. The Iron Lady can be seen from all over the city. However, nothing can prepare you for the moment when you first stand at her feet or the views from the top that you will hold dear for a lifetime. Looking north, the city rises into the hillside neighborhood of Montmartre. Once the artistic center of Paris, her twisting streets and narrow lanes were at one time the home of Picasso, Dali, and Van Gogh. They are the perfect place to lose yourself and discover those special Parisian moments. But you can never be lost for long in Montmartre. As long as you head upwards, you'll eventually come to a gleaming white crown, Sacré-Cœur Basilica. Không gì mang đậm chất Paris hơn tháp Eiffel. Du khách có thể nhìn thấy quý bà sắc từ khắp nơi trong thành phố. Tuy nhiên, không có gì gây ấn tượng hơn khi đứng dưới chân tháp hoặc ngắm nhìn từ trên đỉnh tháp sẽ khiến du khách nhớ mãi suốt cuộc đời. Nhìn về phía bắc, thành phố mọc lên trên khu vực sườn đồi Montmartre. Từng là trung tâm nghệ thuật của Paris, những con đường quanh co và ngõ hẹp,
từng một thời là nhà của Picasso, Dali và Van Gogh. Chúng là địa điểm hoàn hảo để lạc bước và khám phá những khoảnh khắc đặc biệt của Paris. Nhưng du khách không bao giờ có thể đi lạc lâu ở Montmartre, miễn là cứ hướng lên trên, cuối cùng du khách sẽ tới được chiếc ven biển lấp lánh màu trắng. Sacré Coeur Basilica. Leave the bustling city behind and step through the gates of the Cimetière du Père-Lachaise. Here, amid the quiet world of birdsong and introspection, you can pay your respects to Jim Morrison, Oscar Wilde, and some of the world's greatest minds from whom Paris is now forever home. Once a day's coach journey from central Paris, the Palace of Versailles is now an easy half-hour train ride away. This magnificent 17th century chateau welcomes everyone, from heads of state to backpackers. The River Seine runs right through the heart of Paris, creating a natural divide between her famous left and right banks. Of her 37 bridges, the Pont Alexandre III is considered the most ornate, while the graceful Pont des Arts offers some incredible vistas of the city. Artists and photographers gather here to capture the light, while lovers attach padlocks to the railings, as if to say, "This is Paris. Now we are Paris too." Bỏ lại thành phố nhộn nhịp phía sau lưng và bước qua cánh cổng của nghĩa trang Père Lachaise. Ở đây, trong không gian yên tĩnh, chỉ có tiếng chim hót và sự trầm tư. Du khách có thể bày tỏ kính trọng đối với Jim Morrison, Oscar Wilde và một số thiên tài vĩ đại nhất thế giới mà Paris giờ đây mãi mãi là quê hương của họ. Từng chỉ có một chuyến xe mỗi ngày từ trung tâm Paris, cung điện Versailles giờ đây dễ dàng ghé đến. Trên chuyến tàu kéo dài nửa giờ, cung điện thế kỷ 17 tráng lệ này chào đón tất cả mọi người, từ các nguyên thủ quốc gia cho tới những khách du lịch bụi. Sông Seine chảy qua trung tâm Paris, tạo ra ranh giới tự nhiên giữa bờ trái và bờ phải nổi tiếng. Trong số 37 cây cầu, cầu Alexander III được coi là cây cầu trang trí công phu nhất. Trong khi cầu nghệ thuật duyên dáng đem đến một số khung cảnh tuyệt vời của thành phố. Các nghệ sĩ và nhiếp ảnh gia tụ hội ở đây để chớp lấy ánh sáng, trong khi những người yêu nhau cài móc khóa vào lan can như muốn nói, đây là Paris, giờ đây chúng tôi cũng là Paris.